Hello, xin chào các bạn, chào mừng bạn quay trở lại với channel của Phạm Vi Vlog. Ờ, có thể bạn là một người sử dụng TikTok khá là lâu hoặc là bạn cũng thường hay quay những cái video TikTok. Tuy nhiên là có bao giờ thì bạn thắc mắc được là không biết là những cái hiệu ứng người ta tạo ra kiểu gì chưa? Và video này mình sẽ hướng dẫn các bạn cách để kiếm tiền từ việc người dùng họ sử dụng cái hiệu ứng của bạn. Ok, thì cái công nghệ cũng như là cái hình thức mà mình muốn giới thiệu đến cho các bạn đó là cái tạo ra những cái hiệu ứng chia sẻ cho những người dùng bằng cái công cụ đó là Effect House. Đây là một cái công cụ do TikTok phát triển và các bạn có thể sử dụng cái này để có thể là tạo ra những cái hiệu ứng cho người dùng, có thể là cá nhân bạn hay là những người bạn xung quanh của bạn sử dụng cái này, những cái hiệu ứng mà bạn tạo ra để có thể là giúp cho bạn có thể kiếm được thu nhập từ cái việc tạo ra những hiệu ứng này. Thì cái trang web mình sẽ đặt ở bên dưới phần mô tả của video, bạn nào quan tâm có thể click vào. Đó, thì ở đây các bạn có thể thấy đây là trang chủ của Effect House, .tiktok.com. Nó sẽ cho phép các bạn tải về một cái ứng dụng cài đặt. Đó, tải về Effect House thì ở đây các bạn cứ bấm vào tải về cho Windows, các bạn dùng Mac thì tải về cho Mac, hoặc là nó có hai hình thức Intel, chip Intel và chip M1 M2. Đây các bạn có thể tải về. Mình dùng Windows thì đương nhiên mình sẽ tải Windows. Rồi các bạn đợi một chút để cho phần mềm có thể tải về. Rồi ok, thì ở đây cái phần mềm mình đã tải về rồi, các bạn chỉ việc là bấm vào để cài đặt nó luôn. Nó cài đặt như một cái phần mềm bình thường. Các bạn đợi chút. Việc mà các bạn cài đặt này lên ấy thì các bạn phải yêu cầu là một số những cái máy có cấu hình cao cao một chút. Đây này, ở đây thì nó có đưa ra những cấu hình tối thiểu để cho bạn có thể sử dụng. Win 1064, RAM tối thiểu phải là 4GB này. Mình nghĩ rằng là những cái cấu hình này nó cũng không có gì là nó uh, gây khó được cho những cái máy ở thời điểm hiện tại khi mà cấu hình cực kỳ cao. Đó thì kiến trúc rồi thì chip là Core i3 2.5 hoặc là chip Ryzen hỗ trợ DX11, rồi Intel Graphics 4000 hay là Nvidia. Đó thì đây là những cái mà thông số yêu cầu để có thể là sử dụng được cái Effect House này. Uninstall thôi, hoặc là các bạn có thể chọn mod để thay đổi cái khu vực cài đặt. Mình cứ cài đặt theo mặc định nhé, các bạn đợi một chút. Rồi sau khi mà cài đặt thành công rồi thì các bạn sẽ sử dụng cái TikTok trên điện thoại của bạn, đây là mobile app này, để quét qua cái mã này để đăng nhập vào trong cái Effect House này. Như các bạn thấy thì đây là cái giao diện của cái Effect House, và các bạn có thể thấy được là vì đây là một cái công cụ để render nên là cấu hình nó rất là quan trọng để các bạn có thể là chạy mượt mà, cũng như là khi mà render sẽ không xảy ra lỗi ở máy yếu, nên là sẽ không thể nào mà làm đây. Ví dụ ở đây thì hiện tại nó đang có một cái chương trình, đó là khi mà các bạn tạo một cái hiệu ứng mới, các bạn sẽ được bonus 10 đô, và các bạn có thể thấy được là sẽ có những cái khoản nhiệm vụ, những nhiệm vụ ở đây. Đó, các bạn sẽ tạo ra và các bạn sẽ đăng tải lên để cho người khác họ dùng. Ngoài ra thì hiện tại đang có một cái cuộc thi, đó là dành cho người chiến thắng với giải thưởng là 5.000 đô cho các bạn, để các bạn có thể tham gia. Đây thì là những cái hiệu ứng mà người ta đã tạo ra, và khi mà bạn muốn tạo hiệu ứng thì bạn chỉ việc là ấn vào This Project thôi. Đó thì ngay lập tức nó sẽ chuyển sang cái giao diện để cho bạn tạo. Thì mình cũng không chuyên về cái này lắm. Cái này có thể là nó sẽ yêu cầu camera để có thể là điều chỉnh cái khuôn mặt và các thứ, thì các bạn có thể tìm hiểu kỹ hơn về những cái kênh chuyên sâu tạo ra. Đây có những cái như thế này. Đấy, các bạn chỉ việc là chọn vào đây, sau đó thì thay đổi những cái thông số ở đây, làm sao cho nó phù hợp, làm sao cho nó chuẩn nhất. Đó. Rồi thì sau khi mà các bạn đã tạo được ra một hiệu ứng rồi thì các bạn sẽ ấn vào cái nút Submit ở đây để có thể đẩy cái hiệu ứng này lên. Đó, để có thể là tạo ra cái hiệu ứng này và đẩy lên
trên TikTok, hoặc là lấy cái link này để chia sẻ cho đây, bạn có thể thấy này, demo video rồi các thứ để cho TikTok họ có thể duyệt và có thể thêm được cái hiệu ứng này vào trong cái ứng dụng TikTok của họ. Thì các bạn có thể là làm như thế này, đi rồi các thứ này. Rồi thì đây là cái cách mà sẽ giúp cho các bạn tự tạo ra được những cái hiệu ứng và tự có thể là kiếm tiền được ở trên cái việc mà các bạn tạo hiệu ứng, tạo hiệu ứng cho người khác sử dụng ở trên TikTok. Và các bạn có thể tham gia vào những cái chương trình, những cái giải đua để có thể nhận được những cái giải thưởng lớn. Rồi thì đó là toàn bộ những cái gì mà mình muốn chia sẻ đến cho các bạn ở video lần này. Hy vọng là video này sẽ có ích đối với các bạn. Nếu thấy hay thì đừng quên like và share subscribe kênh của mình để có thể là nhận được thông báo khi mà mình upload video mới. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn. Chúc bạn thành công. Subscribe vào YouTube ấy, nhớ subscribe kênh nhá. Mấy bạn nhớ subscribe kênh nhá.